Thì đây bây giờ là Tuấn đang ở Bắc Xế, Lào ha. Thì Tuấn gặp vị sư đang đi bộ hành đây này cô chú anh chị. Đó. Đang đi bộ hành thì là không biết sao lý do gì cái sư Minh Tuệ thì lại qua Thái Lan rồi thì lại về. Đây là một Phật tử đang đi ngoài đường thì gặp là và đã là thầy là để đi Thái Lan. Đi Thái Lan đó chú. Dạ. Đi Thái Lan mà bây giờ để con phân tích cho chú nghe gì. Tức là sư đi qua Thái Lan nhưng mà bây giờ là đi về lại. Bây giờ cũng đi theo. Giờ sư lại muốn đi theo Thái Lan nữa. Đi qua Thái Lan lại. Nhưng họ không cho qua, nhưng họ không cho sư qua mà. Thái họ không có gì hết, chỉ là Lào ông tướng ông điện để cái người của người Lào lợi mà con ra làm gì lấy cái bát bo lợn nhìn con Thái rồi đi qua con không tính không nữa, nhưng mà họ nói tiếng Thái tiếng Lào nhau cũng không hiểu đâu. Tức là sư đi chung với sư Minh Tuệ. Không, bây giờ là vẫn biết là như vậy thôi sư. Là cái này là người ta bảo quay sai đèn thay, là giống như là bây giờ sư đang cần để đi giáp giới Thái, Lào và Thái. Lào và Thái thì bây giờ sư là phải đi ngược về lại, đi qua cửa khẩu đi qua đường cái cầu Lào để đi qua bên giáp giới Thái á, là cắt từ đây đi là khoảng 45 cây nữa. Bây giờ có xe nào cũng đi bây giờ đi qua đến đó là bây giờ là xe đó là chắc bây giờ này là chắc hết xe. Giờ này xe đò này hết rồi. Hết rồi. Không có xe qua Giang này, qua Giang. Không biết xe nào không có Giang. Bây giờ này là chắc không có ai đi giáp giới đâu thầy. Chú là người Việt Nam à? Không, mình là người ở đây, người Lào, Kiều Lào. Biết nói rõ ra, giỏi. Sao chú biết nhạc sư tu hành đầu đào mà chú ghé? Tại vì là không phải là mình có chạy từ ngày nay là mình đi làm cái ngày nay là mình đi lên Salavan á. Cách đây là hơn 100 cây số để mình lên trên đó là mình đang đi lên làm đi đốt lò để làm gạch á. Để xong là mình đi chạy về mình chạy quá rồi. Mà thấy sư thì mình nói là bây giờ để lại hỏi coi sư để có cái việc gì không, mới quay lại thêm vòng là mới xuống đây lại thêm vòng là vòng thứ hai đây này. Dạ. Ô vậy là có duyên quá. Chú tên gì ạ? Sơn. Chú tên Sơn. Người Lào nhưng mà cái Lào mình cứ đi thẳng về ngoài cửa khẩu. Bây giờ trong xe thì xe con nó thì đầy hết người. Dạ, nhưng mà thầy muốn qua Giang thì hết sức là ở đây cũng đây là một người đấy. Thì bây giờ đây sẵn đây con cũng phân tích luôn. Tức là sư đi qua Thái Lan rồi. Đúng đối rồi, mình biết cái này là mình biết quá rồi luôn. Nhưng mà không được là đi, tức là sư không được đi, phải quay lại. Bây giờ sư quyết tâm là phải đi qua Thái Lan được. Tại vì mình biết bây giờ là con muốn hỗ trợ sư về Sài Gòn không? Bây giờ có chỉ đưa sư về Sài Gòn thôi. Bây giờ sư 1-2 là đi về đòi về Thái Lan không được. Giờ chú có lời khuyên gì không? Đi không? Đây là Phật tử là gặp là cũng nhiều người nha, cũng kính lắm cô chú chị, người Lào dễ thương lắm, người Lào dễ thương. Bây giờ ông là bên sư là con định hỗ trợ chú về Sài Gòn, cho sư về Sài Gòn. Nhưng mà sư muốn về lại Thái Lan. Xong rồi trở lại. Nhưng mà bây giờ người ta đâu cho sư đi đâu mà sao sư đi được? Thì đó. Cái gì tự nhiên. Có tiền đưa lối. Thì đó không? Chưa thiên đưa lối. Này là của sư người ta giết. Bây giờ ông nói là liên quan là bây giờ ông sư là không còn sư mới về rồi sau trở lại nữa thì tức là như này, cái câu chuyện này mình phải phân tích cho nó cụ thể. Tức là sư đi qua đó cùng đoàn rồi, nhập đoàn rồi. con coi cái cân của anh Mẫu thì con thấy rồi. Sư đi theo đoàn là từ ngày hôm qua. Dạ đúng rồi. Đến trưa nay là sư trở về lại. Thái cái nào Thái thì không. Rồi bây giờ sư muốn trở lại nữa. Thái họ không có gì, chỉ là trong họ không có cái đó là đúng nào ạ? Không có đúng. Ông báo. Tại vì Mẫu đó là người đi theo sư hộ báo mình có bảo mình lấy xe làm con trung tinh đó thì bảo nó là cho sư là phải đi chắc xa ra bên xung quanh 100-200. Tức là sư không được đi nhập vô đoàn. Đi nhập vào đoàn. Không, bây giờ đi xa trên đoàn chạy số nữa. Nhưng mà bên ông Bảo là không chịu. Thì ngày hôm nay thì bên cho qua trung tâm của Bảo là bên Bảo là cho sư về quay về việc lại cái nào cái đó là đúng hiểu. Nhưng bên Bảo là nói vậy. Không thì bây giờ sư về việc cái đó. Về việc qua sau. Nghe nói sư về chuyện nhân 9 người nữa. Không có đâu, không có. 9 gì nữa. Hay là sư đi theo cái tăng đoàn sau đi. Không có cái đó đâu. Còn đã đâu rồi, không có được cái đồng nhảm không có đâu. Nhưng bây giờ mà sư quay lại đó sợ là rất là không được đâu. Bây giờ thì tự nhiên họ con nhập cảnh qua Thái được thì con qua không được thì con về. Hơi khó đó, hơi khó. Con thấy là hơi khó. Khó đó. Phải không? Con thấy khó đó. Tự nhiên qua về mà Thái người ta đâu có đủ đâu. Tự nhiên là ông tính ông kêu người Lào lấy cái bát bo ra, con không hiểu gì hết. Con bảo với chắc chở cái gì thì con nghĩ là chắc chở cái gì trong giấy tờ thì họ lấy cái bát bo con đem lại cửa khẩu Thái học dịch thì Thái không được qua cửa khẩu Lào rồi thì họ kêu con về Việt Nam. Tức là bây giờ là sư Minh khổ là muốn đi theo qua đó nhưng mà không đi theo đoàn, tức là đi theo cách xa đúng không? Nhưng không được, nhưng mà như vậy đâu có được, vậy đâu có được, nó cũng được. Họ không có đặt khối. Đi với đoàn được. Phải đi với đoàn mới được, chứ riêng một mình là không được. Con đi chung. Hơi căng, cái này hơi căng. Cái này hơi căng đấy. Khó lắm. Bây giờ chú có chạy viên cho con đất không?
bây giờ xe là hết rồi. Không phải những xe này nè. Không, xe này con thấy xưa ở đây rồi con ghé. Ghé đánh liệt. Rồi hãy chị đi, chị con cứ đi. Trời ạ. Vậy là sư vẫn quyết tâm đi về cửa khẩu ha? Chắc vậy, đi qua cửa khẩu Thái. Giờ sư quyết tâm bộ hành về tới cửa khẩu Thái luôn hả chú? Đúng rồi. Dạ. Mà từ đây mà đi là đây là cái số 8, mà đến đó là 45 cây nữa, là bây giờ sư phải đi tất cả là phải 53 cây mới đến cửa khẩu. Bây giờ trong cái tăng đoàn của sư Minh Tuệ có những cái trường hợp là phải chắc lọc. Nói thêm chút xíu nữa là ví dụ như Như Ngộ và Tâm Dũng á, thì hình như ngài Minh Tuệ ngài không có muốn nhận vào đoàn nữa. Thứ nhất là cái lanh lợi của Như Ngộ nó vượt trội quá. Nó đã đi máy bay này nọ đi qua Ấn Độ trước sư Minh Tuệ. Nếu mà nó ở Việt Nam nó ráng chịu khổ một thời gian, nó chờ thì chắc có lẽ trong chuyến này là sư sẽ sắp xếp cho đi. Nhưng mà Như Ngộ đã cùng với một nhóm Phật tử, nhóm Phật tử đó cũng có hỏi thầy nữa. Nếu mà thầy đi thì người ta vẫn tài trợ cho thầy trong cái chuyến của Như Ngộ. Nhưng mà Ngộ thì trong cái ý thức của Ngộ tự lập được, Ngộ uyển chuyển được, miễn sao mà mình giữ được đức hạnh, mà giữ được chí tu là không nhất thiết là phải theo ngài. Cho nên Ngộ và Dũng đã đi qua bển. Khi qua bển thì căn bản là Ngộ chưa xuất gia, chỉ là bái sư Minh Tuệ, tự bái, tự đặt cho mình pháp danh. Dũng cũng vậy, rồi tự làm một nhà sư. Nhưng mà trên cương vị giới luật thì phải có thầy tổ quy y, rồi thọ giới truyền giới. Thầy nó nghĩ là đáo xứ tùy thân, nhập gia tùy tục. Cho nên Như Ngộ và Tâm Dũng đã thọ giới và xuất gia lại dưới một vị thầy của nước mình. Thì đối với lại cái hạnh đầu đà thì nó không còn duyên nữa. Cái hạnh đầu đà không còn duyên nữa. Tại vì đối về vấn đề mà về sự kiên trì về thầy tổ, vì một lòng một dạ chung thủy về cái hạnh của mình thì hình như nó bị nhạt rồi. Khi mà quy y với người khác rồi thì sư Minh Tuệ ngại không nhận lại được. Tại vì nhận lại thì nó sẽ xen vô vào cái thời vi. Tại vì sư Minh Tuệ không nhận đệ tử, mà mấy vấn đề này là tự lạy tự theo, thì căn bản trên cái gọi là cái phương tiện là cái quy luật là chưa có thầy trò. Nhưng mà bên kia có lạy đàng hoàng, có lạy có truyền. Nếu mà bây giờ sư Minh Tuệ mà cho nhập đoàn thì đồng nghĩa là mình nhận đệ tử của người ta. Và cái thế gian này á, là nó chấp cái đó lắm. Sư Minh Tuệ không chấp nhưng người ta sẽ chấp. Từ đó sẽ thị phi nhiều hơn trong cái tăng đoàn. Và cái ý thức của Như Ngộ nó mạnh quá, cho nên sợ là vô nó không còn như ngày xưa. Và cái con đường đi trong lúc này là nó quá, nó gấp 10 lần cái tuyến đường của Việt Nam. Việt Nam chúng ta không có bị cản trở gì hết trơn, chỉ là cái thời gian đỉnh điểm của sự nổi tiếng, cái dân chúng theo á, làm ách tắc giao thông rồi. Chứ còn Việt Nam là không có cản trở, nhưng bên nước ngoài đi thì gặp nhiều biến cố. Và như vậy cho nên phải chắc lắm. Hôm qua hôm kia thì tăng đoàn mình có thêm sư Minh Khổ rồi. Sư Minh Khổ cách tực về chùa mình. Dạ mong rằng là sư Minh Không hay là sư Minh Dược á, mấy sư nào mà còn với là sư mà tự do á, sư đó rất tội lắm. Bên đây ốm lắm, tại vì ăn họ ở nhà mà vẫn duy trì ăn họ rất là nặng. Và những vị này mà nếu được thì ăn Giáp với anh Báu á, đang có sắp xếp cho anh em nó đi vô xanh được vài ngày vài tháng nó về cũng được, nhưng mà cũng mãn nguyện cái tâm. Còn như Tâm Dũng với lại Như Ngộ đó thì tùy duyên. Nếu mình còn kiên trì trong cái tình thầy trò đó thì sau này mọi việc ổn định hết. Sư qua bên đó, sư qua bên đó thì mà đó sư nhập định một thời gian rồi Việt Nam mình sắp xếp ổn định rồi, hòa đồng hết rồi sư về thì sẽ có cách làm cho mình quay lại với nhau, đừng có nản. Như sẵn đây là cũng cầu nguyện cho sư Tâm Dũng và sư Như Ngộ, với lại sư có một sư gì nữa là cũng lớn tuổi, gần đây cũng bị người ta nói là sư cũng đính chính cũng qua Ấn Độ. Sư là chuyện của con là chú tiểu gì đó, mọi người hãy kiên trì, tại trong cái đường tu nó thử thách dữ lắm. Sư cái mặt cũng tròn trình độ. Dạ đúng rồi, sư đó cũng vậy, người ta nói sao đó là sư cũng sợ ảnh hưởng đến sư Tuệ á. Sư đính chính là con phải là sư Tuệ, là sợ mình hành động mình sai trái là ảnh hưởng sư phụ mình. Tại là hiểu được cái cách nói của sư bảo vệ sư Minh Tuệ mà sư làm như vậy thấy thương lắm. Tất cả mọi người đều là kính trọng sư Minh Tuệ hết, mà do dòng đời nó quá khắc nghiệt đi, nó đẩy đưa cho mọi người mình nhạt đi. Thế thật ra là sư A Nan đó là Như Ngộ và sư Tâm Dũng rất tuyệt vời, rất tuyệt vời về cái đức độ tu mình. Lúc mà bị lạc đàn sẽ nghe cái mặt của sư Nhân rồi đó, như Nan là Như Ngộ đâu rất thương. Con là phải thầm cầu nguyện ủng hộ hết tất cả những gì đó. Tại sáng nay con cũng nghe anh Bảo nói được là sẽ cố gắng hết sức để trợ duyên cho sư Minh Không là sư tự do. Sư Minh Không có cái tội là về quê làm cái bàn ở bên cái mộ của ông bà, rồi sau đó là gió thổi bay và người ta cứ đến người ta quay phim,
Rồi nhiều lúc đó người ta tạo điều kiện sao đó, người ta thích sao đó, mà nhiều lúc sư bức xúc lắm. Nhiều khi người ta quay nhiều lúc không được an tĩnh đó, làm gì người ta cũng đưa lên đó. Nên đôi khi sư sợ YouTube, cho nên nói chú ơi đừng quay con nữa thì nó tội nghiệp. Nhưng mà có một cái nhận ra là sư vẫn còn kiên trì bộ hành nha. Sư vẫn ở bờ, ở bụi, ở nghĩa địa một mình một bóng. Miền Tây mà có sư không cực lắm. Đi có thực lúc bây giờ người ta kiểu như người ta kính trọng sư Minh Tuệ là chính, còn mấy sư mà đệ tử lang thang đâu ai biết đâu, mà áp lực nhiều phía nên mình có trọng nó sợ. Mà sư vẫn kiên trì đến bây giờ thì mình ráng mừng. Được ở bên sư Minh Tuệ tự nhiên mấy sư đã thanh tịnh rồi, rồi cái phiền não sân si nó sẽ bớt đi. Còn một mình phải chống chọi biết bao nhiêu cảnh thì sư Minh Không cũng còn trẻ mà, nên sư thì bối rối. Nhưng mà thấy sư kiên trì lắm, rất kiên trì. Nên con là con mong là các đệ tử nào mà còn duyên với sư Minh Tuệ đó, anh Báu anh cố gắng sắp xếp cho họ đoàn tụ đi. Thì bây giờ ra nước ngoài rồi thì mình được nhà phép rồi mình tìm cách giúp cho mấy anh em nó được về với thầy tổ. Con mong là sư Minh Tuệ sẽ là cái nhà sư mà hạnh phúc nhất trên cuộc đời này. Sư đã quá hy sinh về cuộc đời của sư rồi, ngồi trong nghĩa địa, ngồi trong rừng đống đuốc mà đến nỗi lạnh băng giá gì mà không đốt lửa luôn, sợ phạm giới giữ giới như vậy thì trên đời này không có ai làm nổi thật hết. Nên là mong là mấy sư cũng đoàn tụ được với thầy tốt. Dạ mong là Trân Trí, Minh Trí rồi Minh Tạng, Di Tạng. Dạ Minh Tạng. Minh Tạng rồi những anh em mà đang đi với sư. Dạ sư. Nói chung nhất thời thì mình quên mấy vấn đề đó. Mong quý vị đó cố gắng chân cứng đá mềm để đi bộ hành cho đến nơi đến chốn. Thật ra mà nếu sư Minh Tuệ mà có thể ở lại Himalaya Lạp á, thì nếu mà mấy huynh đệ cùng ở lại thì rất là tốt. Tại nói gì nói chứ sư Minh Tuệ bây giờ ổng đã bắt đầu ổng suy nghĩ khác rồi. Ngày xưa là ổng không muốn nhận đệ tử. Ngày xưa là sư ổng không có suy nghĩ đến vấn đề là độ chúng. Ổng chỉ từ tu, tự giải thoát. Nhưng bây giờ sư muốn độ chúng nha. Sư muốn mở mang, sư muốn đem đạo vào đời, sư muốn giảng pháp, sư muốn truyền đạo đó. Cho nên là các huynh đệ đi theo sư để trở thành một cái sức mạnh tâm linh. Trong câu chuyện của sư Minh Khổ, chúng ta thấy rõ một điều, đó là sự chấp trước, chấp vào một địa điểm, một đoàn thể, một hình thức tu tập mà bỏ quên mất bản chất của sự tu hành. Phật Pháp dạy rằng, tâm bình thế giới bình, khi tâm an lạc thì dù ở đâu, ta cũng có thể an trú trong chánh niệm. Sư Minh Khổ chấp vào sự tu tập tại Thái Lan, điều đó vô tình đã tạo nên một rào cản trong tâm, làm lu mờ đi ánh sáng của trí tuệ. Chúng ta hãy nhìn lại lịch sử, Đức Phật từng dạy, hãy tự mình thắp đuốc lên mà đi. Ngài không yêu cầu chúng sinh phải đến một nơi nào đó đặc biệt mới có thể tu tập, mà khuyến khích chúng ta tự tìm về con đường chân chính trong chính tâm mình. Ngay cả những bậc thiền sư lỗi lạc như thiền sư Thích Nhất Hạnh, dù sống ở Pháp, Ngài vẫn tỏa sáng tinh thần Phật Pháp, vẫn truyền trao những giá trị thiêng liêng cho hàng triệu người trên thế giới. Điều đó cho thấy sự tu tập không nằm ở địa điểm, mà nằm ở sự thực hành và rèn luyện tâm thức. Một câu chuyện thực tế khác, trong lịch sử, vua A Dục, một vị vua hùng mạnh của Ấn Độ cổ, sau khi giác ngộ Phật Pháp, đã từ bỏ tham vọng chinh phạt, chuyển sang con đường từ bi và hòa bình. Ông không cần phải đến một ngôi chùa đặc biệt nào để tu tập, mà dùng chính quyền lực của mình để lan tỏa những giá trị Phật Pháp. Quyền lực không phải là một thứ ngăn cản con người đến với Phật Pháp, mà nó chỉ trở thành một thứ trói buộc khi tâm người không có tuệ giác. Sự chấp trước còn biểu hiện qua việc sư Minh Khổ một mực bám theo đoàn. Trong Phật Pháp, có một khái niệm là duyên khởi, mọi thứ đều có mối tương quan và không có gì tồn tại độc lập. Việc sư Minh Khổ cố chấp bám theo đoàn có thể mang đến những rắc rối cho cả sư và những người xung quanh, đó là sự không thuận theo tự nhiên, đi ngược lại lẽ duyên khởi. Đức Phật dạy rằng, không có cái ta, vậy nếu không có cái ta thì cũng chẳng có cái người. Sự bám chấp vào một tập thể, vào một danh xưng sẽ khiến con người đánh mất đi sự tự do vốn có của tâm hồn. Trong một đoạn kinh khác, Phật dạy, hãy làm chủ chính mình, đừng nương tựa vào ai cả. Bài học này nhắc nhở chúng ta về sự tự lực. Sư Minh Khổ có lẽ đang tìm kiếm sự an tâm, nương tựa vào đoàn. Nhưng sự an tâm thực sự phải đến từ bên trong tâm, chứ không phải từ một ai khác hay một nơi nào khác. Trong cuộc đời, chúng ta có thể gặp phải nhiều biến cố, nhiều khó khăn, nhiều nghịch cảnh. Thay vì tìm kiếm một nơi tu tập đặc biệt, hãy học cách chấp nhận, quán chiếu và chuyển hóa những khổ đau đó. Nơi mà ta thực sự an trú chính là trái tim mình. Mong rằng sư Minh Khổ sớm nhận ra chân lý này và có một quyết định đúng đắn trên con đường tu tập của mình. Riêng trường hợp của sư Như Ngộ và Tâm Dũng thì có rất nhiều thông tin mà tôi cũng chỉ là coi trên mạng thôi. Tôi cũng chỉ là coi trên mạng. Và hôm qua có một YouTuber
Cần như tôi quên tên mất rồi, người trợ duyên cho sư Như Ngộ và Tâm Dũng đi Ấn Độ, có vào gặp trực tiếp tôi nói rằng là thôi anh Báo ơi, anh gần thầy ấy thì anh xin anh ý kiến lại với trường hợp của sư Như Ngộ với Tâm Dũng. Thực ra hai sư này không phải là quy y phái khác đâu, quy y thầy khác đâu, mà đó chỉ là cái thủ tục để thông hành hay làm lễ gì đó. Thì về việc này thực sự là tôi cũng chưa nắm rõ, nhưng mà tôi thấy là sư Như Ngộ và Tâm Dũng thì mặc áo tăng khác, rồi có một cái hoạt động. Hôm qua bạn này giải thích là sư Như Ngộ là anh nói nước đi, chắc lấy cục đá, kê lên, đây là cái đá luôn. Thì riêng về trường hợp của sư Như Ngộ và Tâm Dũng thì tôi cũng mong cộng đồng mạng, những người yêu kính thầy, yêu kính hai sư này sẽ tìm hiểu lại thông tin. Trong video, anh Báo đã chia sẻ về danh sách 9 vị sư, những người có khả năng sẽ tham gia các hành trình bộ hành trong tương lai, nhưng lại không có sư Như Ngộ và Tâm Dũng. Điều này khiến cộng đồng mạng đặt ra nhiều câu hỏi, và có lẽ nó cũng phản ánh một phần sự đa dạng trong cách thức tu tập và những con đường riêng mà mỗi người lựa chọn. Sư Như Ngộ và Tâm Dũng, theo thông tin anh Báo chia sẻ, đã từng có thời gian quy y với các thầy bên Ấn Độ. Đây là một chi tiết quan trọng, bởi vì nó cho thấy sự đa dạng trong các dòng truyền thừa của Phật Pháp. Có thể, hai sư đã tìm thấy sự đồng điệu và nhận được những phương pháp tu tập phù hợp với bản thân từ các vị thầy Ấn Độ. Và cũng có thể, đây là một lý do khiến hai sư không nằm trong danh sách những người tu tập theo 13 hạnh đầu đà của thầy Minh Tuệ. Tuy nhiên, trong Phật Pháp, Đức Phật không chỉ dạy một con đường duy nhất. Ngài luôn khuyến khích sự đa dạng và tùy duyên. Cũng như, Đức Phật cũng khuyến khích các Phật tử có nhiều pháp môn để lựa chọn, từ hành thiền, học kinh, niệm Phật và cả việc sống đúng pháp trong đời thường, chứ không chỉ có một cách duy nhất là thực hành khổ hạnh. Chúng ta hãy nhìn lại một ví dụ trong lịch sử. Vua Tần Thủy Hoàng, người nổi tiếng với quyền lực tuyệt đối, khi về già, ông cũng mong muốn tìm kiếm sự bất tử và sự thanh thản trong tâm hồn. Ông đã cho xây dựng những cung điện tráng lệ để mong tìm được sự an lạc trong những xa hoa đó. Nhưng kết quả là ông vẫn không thể thoát khỏi sự bất an và sợ hãi. Dù có quyền lực đến mấy, nếu tâm chưa an thì sẽ không thể tìm thấy hạnh phúc đích thực. Ngược lại, những vị thiền sư như Ngài Xá Lợi Phất, Mục Kiền Liên hay Ngài Mã Thắng, dù không có quyền lực hay địa vị xã hội, họ vẫn tìm được sự an lạc tuyệt đối qua con đường tu tập của mình. Điều này cho thấy, hình thức tu tập không phải là tất cả. Quan trọng nhất là ta phải thực hành theo đúng tinh thần của Phật Pháp, đó là sự từ bi, trí tuệ và sự buông bỏ. Sự khác biệt trong hình thức tu tập giữa sư Như Ngộ và Tâm Dũng với tăng đoàn của thầy Minh Tuệ có thể làm nảy sinh những thắc mắc. Nhưng chúng ta nên tôn trọng con đường mà mỗi người đã lựa chọn, miễn là con đường đó không trái với đạo lý và mang đến sự an lạc cho chính họ và những người xung quanh. Chúng ta hãy nhớ, Phật Pháp là đại dương bao la và mỗi người chỉ như một giọt nước. Mỗi giọt nước có con đường riêng để chảy về đại dương, nhưng cuối cùng đều hòa vào trong cái chung, cái rộng lớn vô hạn. Và khi ta thấy mọi con đường đều hướng về sự giác ngộ, thì sự phân biệt sẽ tự tan biến. Mong rằng chúng ta đều nhìn nhận mọi sự bằng một trái tim rộng mở và bao dung. Mình ngồi góc ở dưới này. Rồi các bạn quay cái cảnh đi khất thực thôi, còn lúc mà các thầy đang thọ thực thì hạn chế quay, không quay nữa nhá. Dạ, cảm ơn. Nói luôn các YouTuber người Thái luôn, ok. Gì góc quá thầy. YouTuber người Thái. Hôm nay thì có khoảng 20 người là đều là người Thái và họ bố thí tất cả đồ ăn các bạn. Có người không, cứ đi vô vào khi nào dùng thì ngưng quay, giờ cứ quay thoải mái đi. Ok, lúc nào mà thọ thực rồi thì ngưng quay. Xả thụ.
Khi nhận đủ rồi thì các thầy sẽ không nhận thêm nữa. Tại vì những đồng bào Phật tử người Thái người ta đã cúng bố thí ở đây rồi, nên là nhận vậy là đủ rồi. Và chúng tôi cũng đủ ăn. Anh Hùng ơi, anh em mình ngồi đây. Vợ chuẩn bị hả? Đây là các YouTuber Việt Nam này, các bạn sẽ nhìn thấy những gương mặt quen thuộc này, cũng rất là chuyên nghiệp này. Tôi thì nghiệp dư thôi. Xin phép mọi người dừng buổi livestream khất thực tại đây. Cảm ơn mọi người. Chúc một ngày sáng tốt lành. Của người Thái nên là những anh em đi cùng thầy thì sẽ lấy những cái đồ này để tí nữa để đi tặng lại người khác các bạn. Các bạn bảo là mình đi nhiều vào, ăn uống thuốc bổ nhiều vào. Mình tất cả mọi người ở đây là cũng như các thầy thôi, buổi sáng là ai bố thí cái gì mà các thầy thừa, các thầy bố thí lại thì anh em bọn mình sẽ để lại đó để có thể ăn bữa trưa. Thì hôm qua là mình cũng ăn 2 bữa, giảm xuống còn 2 bữa rồi. Tối cũng không có ăn đấy, nên là ăn uống cùng anh em cũng rất là đơn giản thôi. Cũng có gì ăn đấy thôi chứ không cần thuốc bổ, thuốc huyết gì cả. Và đó chính là những khoảnh khắc đáng nhớ nhất trong buổi sáng nay cùng tăng đoàn. Những hình ảnh bình yên của ánh bình minh, từng bước chân nhẹ nhàng nhưng đầy vững chãi của các vị sư đã mang đến cho chúng ta không chỉ sự chiêm ngưỡng mà còn là nguồn cảm hứng sâu sắc trong hành trình tìm về sự an lạc nội tâm. Hành trình của tăng đoàn là một minh chứng sống động cho giá trị của sự thực hành Phật Pháp, nơi mà mỗi bước chân là một bài học về lòng từ bi, sự nhẫn nhục và khả năng buông bỏ. Qua mỗi ngày, chúng ta không chỉ được lắng nghe mà còn được cảm nhận những giá trị cao quý ấy, để từ đó áp dụng vào cuộc sống hàng ngày, xây dựng một tâm hồn an nhiên và hạnh phúc. Nếu quý vị cảm thấy đồng cảm và muốn tiếp tục đồng hành cùng những bước chân ý nghĩa này, xin đừng quên nhấn nút đăng ký kênh và bật thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất. Hãy cùng nhau lan tỏa những điều tốt đẹp, học hỏi những bài học quý giá và cùng nhau hướng đến một cuộc sống thật trọn vẹn. Xin chân thành cảm ơn sự quan tâm của quý vị và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.